Hello các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với nội dung tiếp theo của mình. Sau 3-4 ngày mưa gió bão bùng thì hôm nay bắt đầu mới đi rừng lại được. Mấy hôm trước cũng đi nhưng mà mưa rất là lớn, vừa đi soi mà vừa mặc áo mưa. Với lại thường những cái đêm mà thời tiết mà xấu như vậy á, mưa nhưng mà mưa vừa thôi, mưa lắc rắc thì tìm rắn rất là dễ. Nhưng mà nếu mà mưa bão ấy thì đa số tất cả các loài động vật đều đều trú ấy, tìm nơi trú ẩn nên là rất là khó để mà tìm. Có tìm thấy một con rắn leo cây nhưng mà mưa quá không có móc máy ra quay được nên là hôm nay mình mới bắt đầu đi quay lại cho các bạn xem. Bây giờ mình đang ở dưới suối, từ chỗ để xe xuống đây cũng khá xa rồi nhưng mà chưa tìm thấy con rắn nào hết. Một lát nữa thì mình sẽ quay một số con rắn mà bị cán ở trên đường cho các bạn xem ha. Tại vì là lúc mà đi mà thấy rắn mà bị chết ở trên đường ấy thì buổi tối hôm đấy khả năng rất là cao mình sẽ tìm thấy các loài rắn khác. Giống như là có những cái điều kiện mà rắn nó bò ra ngoài ấy, mình không có chắc chắn 100%, nhưng mà nếu mà mình mà tìm thấy rắn ở trên đường rồi á thì có thể ở những cái khu vực khác ấy, thì nó cũng sẽ có rắn ra luôn. Nên ok, lát nữa quay rắn bị cán trước cho các bạn xem, xong rồi còn rắn mà ở trong rừng thì hên xui ha, gặp thì quay mà không gặp thì hẹn gặp lại các bạn trong các nội dung tiếp theo. Ok, còn bây giờ đi soi đã ha. Mình vừa mới tìm thấy một con rắn dạ cặp nia nữa. Thì thường thường các bạn sẽ thường gặp các loại rắn sói, ví dụ như là Lycodon laoensis, tức là rắn khuyết Lào. Thì trong cái chi Lycodon đó nó có một cái loài khác, trước đây thì nó là chi khác nhưng bây giờ nó đã gộp vào trong chi Lycodon luôn rồi. Còn ở thời điểm hiện tại thì hình như là tách ra lại rồi nhưng mà mình không có nhớ chính xác. Thì trước đây thì cái con rắn này được gọi là rắn rẻ, nhưng mà sau này thì gộp vào thành Lycodon. Ngày xưa thì gọi nó là gì ta, Dryocalamus davicini. Sau đó thì gộp lại thì nó là Lycodon davicini. Nhưng mà bây giờ thì hình như là lại tách ra lại rồi, mình không có nhớ chính xác. Nhưng mà nói chung nó cũng là một cái loại rắn mà có cái đặc điểm bên ngoài rất là dễ nhầm lẫn với rắn cặp nia, đó là các cái khoang trắng đen. Thì cái loài này các bạn vẫn có thể nhận dạng theo kiểu, nếu mà không có vảy lục giác ở giữa lưng á thì nó vẫn không phải là rắn cặp nia ha. Loài này nó có một cái đầu hai bên má màu trắng. Thì cái đặc điểm này này, khi mà rắn cặp nia con ấy, khi mà nó mới lớn lên thì nó cũng có cái đặc điểm này luôn. Nhưng mà các bạn để ý ấy, cái phần thân sau ấy, thì con rắn cặp nia nam khi mà nó mới nở ra hay là lúc nó trưởng thành rồi ấy, thì các cái sọc trắng đen ở trên cơ thể nó cũng vẫn có những cái khoang trắng đen đều. Còn đối với những cái dòng mà giả cặp nia hoặc là đối với cái dòng rắn rẻ này này, các bạn để ý cái phần đuôi ấy, thì nó sẽ dày hơn, các cái khoang trắng khoang đen nó sẽ dày. Còn cái phần đầu ấy, thì nhìn nó sẽ rất là giống cặp nia ha, nó không có đồng nhất về cái phân bổ sọc trắng đen trên cơ thể. Cái loài này thức ăn chính là các cái loại thằn lằn nhỏ. Khi mà các loại thằn lằn mà mới sinh ra ấy, cái kích thước của nó rất là nhỏ thì nó là cái thức ăn chính của cái loài này. Đây là cái kích thước mà trưởng thành của cái con rắn rẻ này rồi ha. Lát nữa mình sẽ để cái tên khoa học, tên tiếng Anh ở đây để cho các bạn dễ tra thông tin trên Google. Còn cái ví dụ trực quan thì các bạn thấy rồi đó, nó sẽ có một cái mặt màu trắng giống như là rắn cặp nia con khi mà mới nở ra vậy đó. Đến khoảng tầm hơn 1 tháng tuổi thì bắt đầu cái phần má trắng của con rắn cặp nia thì nó sẽ chuyển sang màu đen. Còn đối với con rắn rẻ này á, thì nó sẽ giữ nguyên cái hình thái đó bên ngoài luôn. Đây là con rắn đầu tiên trong buổi tối hôm nay mình tìm thấy này. Có lẽ là các bạn sẽ hơi khó nghe giọng của mình, tại vì xung quanh đây có cái loài côn trùng gì đó kêu rất là lớn ha. Bây giờ mình sẽ đi tiếp coi có loài nào nữa không ha. Mấy hôm vừa rồi đi rất là mưa nên không có tìm thấy rắn. Vừa đi mà phải vừa mặc áo mưa để soi rắn nữa, nhưng mà tìm không có thấy. Tại vì thường thời tiết ấy, mưa nhẹ nhẹ, mưa nhỏ thì sẽ tìm rắn rất là dễ. Nhưng mà khi mà mưa dạng như mưa giông bão ấy, thì rắn nó sẽ trú hết, kể cả ếch nhái hay các loài côn trùng nó cũng rất là ít ra. Thì hồi quá, cái loài này nó có một cái mùi xạ nó rất là giống các cái con rắn sói.
Loài này trèo cây rất là giỏi, cho các bạn coi nè. Cái loài rắn này là một cái loài rắn hoạt động về ban đêm và bây giờ đang là cuối mùa sinh sản. Hello các bạn, mình vừa mới tìm thêm con nhông. Không biết là ở chỗ các bạn thì gọi cái loài này là loài gì, nhưng mà thường thì tên phổ thông thường gọi nhông này là nhông gỗ. Loài này thì có một cái đặc điểm rất là buồn cười, đó là nó có một cái bụng rất là to, xong rồi cái đuôi thì rất là nhỏ, nhìn giống như là bị xơ gan ấy, khi mà bụng bị trương lên ấy. Nhìn vào cái tỷ lệ cơ thể thì con nhông này nó rất là mất cân đối luôn. Các bạn coi này, nhông nó ngủ mà nó để cái chân, hai cái chân thõng xuống này, nhìn đúng kiểu rất là thoải mái luôn ấy, mặc kệ đời, ngủ nhìn rất là dễ thương. Bạn này có một cái màu xanh lá cây. Thường thì nhông gỗ này á, thường sẽ có màu nâu đỏ hoặc là màu vàng đỏ, nhưng mà cái bạn này thì có màu xanh này, các bạn thấy không? Đây là một con nhông đực nha. Nhìn vào bên dưới gần lỗ huyệt thì có bộ phận sinh sản to, rất là to, đội lên ở đây nè, các bạn nhìn rõ không? Bạn này đây là cái kích thước trưởng thành rồi đó mọi người. Bạn này đạt đến cái kích thước trưởng thành rồi các bạn. Thì bây giờ đang là mùa sinh sản của nhông gỗ. Một thời gian nữa thì có rất là nhiều nhông con. Cái loài này ngủ rất là thấp, không giống như các cái loại nhông rào hay là nhông bách mà thường chạy phóng ở trên cây rất là nhanh. Cái loài này khi mà đi ban đêm ấy, đi đường ban đêm thì các bạn sẽ thấy bạn này chạy vừa nhảy ở trong cái nền rừng ấy, nhìn rất là hài luôn ấy. Để mình bắt bạn này ra cho các bạn coi ha. Yeah. Nè, cho các bạn coi nè. Các bạn thấy không? Trên đầu có mấy cái sừng nhỏ nhỏ nhỏ, khác nhông rào mà các bạn hay thấy ha. Cái phần đuôi này nhìn rất là ngắn. Rồi cái phần bụng thì mập ơi là mập. Nhìn rất là không cân đối luôn đấy. Kiểu như là một phiên bản lỗi của họ nhà nhông ấy. Tạo hóa hay ha, tạo ra những cái hình thể mà mình không nghĩ là nó sẽ là như vậy luôn đấy. Ây da. Có một cái màu xanh rất là đẹp. Khi mà bạn ấy bị stress ấy, bạn ấy bị đe dọa thì bạn sẽ chuyển hết sang màu nâu đậm. Còn bình thường thì ở trong môi trường tự nhiên thì bạn sẽ có cái màu xanh lá cây nhẹ như thế này nè. Các bạn coi cái đuôi nè. Gai ở trên đầu thì rất là thấp. Gai mắt nè, gai chân, nhìn hay ha. Các bạn xem này, cái tỷ lệ giữa cơ thể với phần đuôi của con nhông gỗ này nó gần bằng nhau này. Khác với các cái loài nhông khác mà các bạn thấy, giống như là nhông rào mà các bạn hay thấy ở xung quanh nhà các bạn ấy. Nhông rào nó có nhiều loại nữa, ví dụ là nhông bách nè, rồi nhông gì nữa mình không có nhớ chính xác. Mình cũng không có chuyên về mấy cái con mà có 4 chân này lắm, mình chuyên về mấy cái loại mà không có chân ấy. Thì ví dụ nhông đuôi dài thì nó sẽ có một cái đuôi rất là dài, dài gấp nhiều lần cái chiều dài của cơ thể luôn. Thì cái con nhông gỗ này nhìn nó có một cái định dạng nhìn rất là dễ thương đúng không? Cái gai trên cổ ngắn này, hai bên mắt có gai này, bên má có hai cái chấm màu trắng, rồi trên cơ thể nó sẽ có cái màu como ấy, màu rằn ri, nhìn nó rất là hay ha. Này các bạn nhìn này, đây là cái phần mà bộ phận sinh sản ấy, bộ phận sinh dục ấy, nó gồ lên này, các bạn nhìn là các bạn biết ngay đây là một con nhông đực ha. Ok, mình đi tiếp đây, thả bạn này đi ha. Ây da. Nội dung lần trước mình có nói với các bạn là báo cá bồng chanh đỏ là một cái loài chim mà nó chia lãnh thổ ra để nó sống ấy. Thì cái con suối này là cái con suối mà mình rất là hay đi. Đây là cái thế hệ mà vừa được sinh sản ra năm nay xong này. Thì cái con bói cá này nó sẽ sống ở cái đoạn suối đó, và nó ngủ ở cái đoạn suối đó luôn, và ngủ ở cái vị trí đó, tức là ngày nào nó cũng ngủ ở vị trí này này. Thì mấy đêm nay mình đi ở cái đoạn suối này thì mình đều thấy cái bạn bói cá này ngủ ở đây hết. Thì như các bạn đã thấy thì chim hay rắn hay là các cái loài thú ấy, thì cái khu vực sống ấy, cái lãnh thổ sống nó rất là quan trọng. Khi mà cái khu vực sống đó nó bị phá vỡ, ví dụ như là cái con suối đó nó bị ô nhiễm,
thì cá nó sẽ bị chết đi, các cái loài cá nó sẽ bị chết, và cái loài này nó sẽ không có thức ăn nữa, thì cái loài này nó cũng di chuyển đi nơi khác luôn. Vì vậy nên là cái sinh cảnh sống nó rất là quan trọng. Khi mà một cái khu vực nào đó mà nó bị ô nhiễm, nó mất đi một vài cái chuỗi thức ăn, thì đồng nghĩa với cái việc là các loài động vật đó nó sẽ đi sâu vào trong rừng, và nó sẽ không ở cái khu vực mà tiếp giáp giữa con người với lại động vật hoang dã nữa. Nên là nhà nước mới có những cái chính sách, ví dụ như là di rời các cái hộ dân mà sống ở gần, sống ở trong các cái khu rừng mà được khoanh nuôi và được bảo vệ đó. Thì đó là cái lý do tại sao mà cái tác động của con người đến tự nhiên nó rất là lớn. Ví dụ như là chó hoặc mèo, khi mà con người nuôi ấy, trông giữ tài sản, thì mọi con người sẽ nuôi chó, thì chó nó sẽ bao quát một cái khu vực rất là lớn. Còn mèo thì mình vẫn cho ăn, nhưng mà mèo nó sẽ đi săn vì đam mê vậy đó. Cái tập tính hoang dã của mèo nó vẫn là còn, mặc dù mình cho nó ăn rất là nhiều, đầy đủ, nhưng mà con mèo thì nó vẫn đi săn đó. Nên là nó sẽ ảnh hưởng đến cái hệ sinh thái vài km xung quanh luôn. Mấy cái chính sách mà di dời các hộ dân mà sống ở trong rừng ra ngoài đó, nó cũng có lý do cả. Vậy ha, bây giờ đi tiếp ha. Bye bye. Mình vừa mới tìm thấy một con rắn ở trong rừng này các bạn. Thì vẫn là cái khu rừng mà mình hay đi. Thì cái khu này sinh cảnh ở đây nó phù hợp với lại rắn lục ruby, nên là đa số lần nào đi thì cũng gặp rắn lục ruby hết á. Để mình bắt lên cho các bạn xem ha. Ây da, không biết đây là con rắn đực hay rắn cái nữa, nhưng mà khá là to. Đây là một con có cái kích thước trưởng thành rồi các bạn. Wow, con rắn này đẹp ghê luôn đấy. Lúc nãy mình có nói với các bạn đó, tại vì hôm nay thời tiết nó cũng rất là đẹp. Mình gặp rắn chết ở trên đường, nên mình nghĩ tối hôm nay mình sẽ tìm thấy rắn ở trong rừng. Thế là mình đã tìm thấy. Ấy dạ. Thường các bạn hay nói là trời ơi, anh đi rừng anh không sợ rắn hả? Anh đi tìm rắn mà. Anh chỉ sợ không tìm thấy rắn thôi, chứ còn tìm thấy rắn thì đúng rồi. Ấy da. Tại vì thường mọi người hình dung giống như là đi vào trong rừng, con rắn nó sẽ bay ra nó cắn mọi người giống như là con chó vậy. Thực ra thì rắn nó đâu có dữ như vậy. Ây da, khoan. Mình phải nhẹ nhàng thôi. Tại vì bây giờ đang rất là xa bệnh viện, nên là phải rất là cẩn trọng. Ok, đây là một con rắn đực rất là đập trai. Đẹp không? Ý, rất là đẹp luôn. Đang sau mùa sinh sản nên là rắn lục nó có cái màu sắc rất là đẹp. Thường trong trước hoặc là sau mùa sinh sản ấy, rắn lục nó sẽ có màu rất là tươi. Ây da, khoan, từ. Ây da, có cái cành vướng. Con rắn nó đang nằm ở trên tay mình này. Ui dạ. Các bạn thấy rắn đẹp không? Rắn nó hơi kích động là do mình, tại vì lúc nãy nằm ở trong bụi cây ấy, nên là mình bắt nó cũng hơi khó chịu ấy. Đó, thường thì đi vào trong rừng thì các bạn sẽ tìm được những con rắn mà đẹp hoàn hảo như thế này. Các bạn coi này, khi mà con rắn lục mắt hồng ngọc ấy, khi mà nó lớn, nó trưởng thành ấy, thì nó sẽ có một cái màu mắt rất là đậm. Nó thường ấy thì có những con màu đỏ rất là tươi, một số con thì nó sẽ là màu vàng, còn con này thì nó có màu đỏ đậm này, nhìn giống như là màu đỏ đô vậy đó. Đẹp ha. Thường ấy, cái cơ thể của con rắn lục mắt hồng ngọc nó sẽ hơi ngả sang màu xanh dương một chút xíu, nhìn nó rất là khác so với rắn lục xanh đuôi đỏ luôn. Rắn lục xanh đuôi đỏ thì nó sẽ ngả sang màu vàng hoặc là màu xanh nõn chuối, còn rắn lục ruby thì nó sẽ có một cái đường chỉ dọc ở trên cơ thể kìa. Đẹp ha các bạn ha. Và bây giờ mình sẽ thả rắn đi nha, xong rồi đi tiếp đi, tại vì tối hôm nay mình thấy có rất là nhiều rắn đó. Ui, đẹp quá đi. Chưa có phát xạ ra. Khi nào mà con rắn mà nó phát ra xạ ấy, có nghĩa là nó rất là giận dữ rồi. Nhưng mà con rắn này thì nó cũng đã rất là khó chịu rồi, nhưng mà nó chưa có xạ. Nên là dựa vào cái việc mà con rắn nó phát xạ ra hay không ấy, thì các bạn cũng có thể biết được con rắn nó đang nằm ở trong cái trạng thái nào ha, để mà biết được là khi nào nó sẽ bắt đầu cắn. Nếu mà các bạn tìm hiểu sâu thì bất kỳ chuyên môn nào nó cũng thú vị hết á. Ok, đi tiếp ha. Lan man tiếp rồi. Đây là một con nhông
Thường thường các bạn sẽ thấy có nhông rào ở xung quanh nhà các bạn đó, nhưng mà thực ra ấy, họ nhông rào đó, cái họ Calotes đó nó có nhiều loại lắm. Ở trong rừng thì nó cũng có một số con nhông nó có cái màu tương tự như vậy, nhưng mà các cái nhà phân loại ấy, các cái nhà nghiên cứu thì người ta sẽ dựa vào các cái vảy ở trên cơ thể để xác định tên của cái con nhông đó cơ, chứ không có đơn thuần là các bạn nhìn sơ qua cái kiểu hình như thế này thì nó sẽ là con nhông ha. Đây là sinh cảnh sống của một con rắn ráo bụng vàng này. Như các bạn đã biết thì rắn ráo bụng vàng hoạt động vào ban ngày, đúng không? Thức ăn chủ yếu là các cái loại nhái, các loại nhái nhỏ. Tại vì cái thức ăn mà cái loài này ăn chuyên biệt ấy thì nó không có to lắm, nên là cái chiều dài cơ thể với lại cái mức độ mà ăn những con mồi lớn ấy, thì rắn ráo bụng vàng cũng không phải là một cái loài mà ăn những cái con mồi mà nó to hơn cơ thể nhiều. Ví dụ như rắn ráo trâu ấy thì chúng thường ăn những con mồi mà to hơn cơ thể, có thể là gấp đôi. Nên lúc mà các bạn nhìn thấy con rắn ráo trâu ăn một con cóc, nhìn nó rất là vất vả, tại vì nó sẽ nuốt một con mồi rất là lớn. Còn rắn ráo thì cứ từ từ săn các cái con nhái nhỏ vừa miệng. Thì đó là cái thức ăn chuyên biệt ha. Cũng đều là rắn cùng một chi khác loài, nhưng mà thức ăn của chúng thì nó sẽ khác nhau rất là nhiều. Đây là một con rắn con này, mới nở chắc khoảng tầm 1 tuần tuổi gì đó thôi. Thường rắn ráo bụng vàng con á dễ bị nhầm lẫn với rắn ráo trâu lắm. Nhưng mà nếu mà các bạn đã nhìn thấy rắn ráo bụng vàng con một lần rồi ấy, hoặc các bạn nhìn thấy rắn ráo trâu một lần rồi, thì các bạn sẽ nhận ra cái sự khác biệt liền. Bây giờ mình sẽ bắt con rắn con cho các bạn xem ha. Mình sẽ cố gắng nhẹ nhàng nhất có thể, tại vì con rắn này nó vừa mới ăn mồi xong nên là mình sợ nó bị ói mồi ra ấy. Tại vì ấy, tất cả các loại rắn khi mà bị bắt lại ấy, nó sẽ kích hoạt một cái chế độ tẩu thoát. Thì khi mà con rắn nó đang ăn một cái con mồi gì đó rất là lớn ấy, thì nó sẽ cố gắng nó sẽ cố gắng nó ói cái con mồi đó ra, tại vì cái khối lượng và cái trọng lượng của con mồi nó rất là lớn, nó sẽ cản trở cái việc chạy trốn. Thì cái hành vi này nó là một cái hành vi tự vệ ha. Thật sự nó đang quấn một cái đồng hồ. Các bạn coi nè, con rắn này nó vừa mới ăn một cái con gì đó, có thể là con nhái. Nó đang cắn mình để nó tẩu thoát. Một con rắn con rất là dễ thương. Rắn ráo bụng vàng á, khi mà lớn lên thì nó sẽ có cái màu vàng ở dưới bụng, nên nó sẽ được đặt chết với cái tên đó luôn. Rắn ráo bụng vàng khi mà nở ra nó có một cái đôi mắt rất là to và tròn. Các bạn nhìn các bạn sẽ nhìn thấy nó khác rắn ráo trâu con rất là nhiều ha. Đây là một con rắn đực rất là dài, đẹp, chưa có bị tật lỗ gì hết á. Cắn rất là đang bực mình á, khi mà bị giữ lại như thế này. Có một bạn nhỏ kia dễ thương lắm, hỏi mình một câu rất là dễ thương: ai cho bạn vào trong rừng cầm động vật hoang dã lên? ai cho bạn Ai cho phép bạn làm cái chuyện đấy? Nói chung là cái khía cạnh mà bạn nói nó liên quan đến phúc lợi động vật, mà phúc lợi động vật mà ở các cái nước rất là tiên tiến ấy. Ví dụ như là Singapore, bạn của mình có chụp hình một con rắn rào ở trong công viên. Tại vì Singapore thì sát bên thành phố, nó là công viên thành phố rồi, và ở đó thì toàn là cây rừng thôi. Thì bạn mình có chụp hình và đăng lên Facebook. Và mình cũng là dân bảo tồn luôn, chuyên về đồ họa, vẽ các cái sản phẩm nó mang tính truyền thông ấy. Thế là có một người báo cáo ở trên Facebook là người này vào trong công viên bắt rắn để chụp hình hay là làm gì đó đó. Thì bạn mình mới phải lên tòa để giải trình về cái sự việc đấy. Và cái mức phạt cao nhất mà nếu mà vi phạm một số các cái quy định mà không được phép làm hại đến động vật hoang dã hoặc là săn bắt ấy, thì nó sẽ lên đến cái mức phạt khoảng tầm 5.000 đô, khoảng tầm 120 triệu Việt Nam đồng, 120 triệu tiền Việt. Thì mức án đó là cái mức án cao nhất, nhưng mà vì bạn mình làm công việc liên quan đến bảo tồn nên tòa đã xem xét lại cái hồ sơ ấy, và cái đơn vị làm việc. Thì cái lệnh triệu tập đó
nó được bãi bỏ và không có bị phạt. Trời ơi. Còn ở Việt Nam thì ngoài các cái kênh săn bắt ra thì có thể đây là cái kênh của mình là một cái kênh mà nó nói về động vật hoang dã nhiều nhưng mà không có liên quan đến săn bắt động vật hoang dã ha. Thôi bây giờ mình thả bạn rắn ráo đi ha, tại vì quay xong là thả chứ không có cơ hội để mà quay lại nữa đâu. Các bạn nhìn thấy không, ở trên kia có một con rắn hoa cỏ cổ đỏ kìa. Mình vừa mới đi qua nhưng mà đó mình không kịp quay tại vì con rắn nó nằm ở ngay cái đường đi mà mình vừa mới đi, nên thành ra là mình không có kịp quay cho các bạn coi. Ây da, từ từ nha, tại vì con rắn này nó rất là nguy hiểm, mặc dù nó rất là ít cắn nhưng mà cái nọc độc của nó thì nó tác động lên máu, và hiện tại ở Việt Nam thì không có huyết thanh kháng độc, nên cái việc mà xử lý con rắn này thì nó cũng nguy hiểm ha. Ok, bây giờ mình thả ra cho nó bò lên đằng trước đi. Coi các bạn nhìn thấy không? Các bạn nhìn thấy không? Đó, các bạn thấy không? Đó, con rắn nó đang ở ngay đằng trước mặt mình kìa. Nó đang đánh lưỡi rất là nhanh. Mình cố gắng để mình làm cho con rắn nó bò ra đằng trước để các bạn dễ thấy hơn thôi, chứ còn bây giờ hôm nay mình không có đem găng tay chống rắn cắn nên mình không có dám cầm ha. Ok, đúng ý đồ rồi. Con rắn nó sẽ bò lên trên này và nó không có bò ra xa được. Ấy da, mắc gai rồi, giờ làm sao mà đi đây? Ấy da. Rồi bây giờ thấy rõ hơn rồi ha. Một con rắn đực rất là đẹp. Đối với một con rắn hoa cỏ cổ đỏ như thế này á, khi mà bị cắn á, thì cái tình trạng nhiễm độc nó rất là nghiêm trọng rồi ha. Chỉ có khoảng tầm 10 cho đến 20% các cái ca mà bị rắn hoa cỏ cổ đỏ cắn thì mới bị nhiễm độc thôi. Còn lại thì thường sẽ là các cái vết cắn mà không bị tiêm nọc độc ha. Bình thường ấy, trong các cái tài liệu thì ghi là nếu mà ở cái kích thước trưởng thành thì con rắn này nó sẽ mất cái sọc ở phía bên dưới mắt, nhưng mà mình chưa có gặp con nào bị mất sọc hết á. Con nào cũng có sọc hết. Ví dụ như con này đây là một cái con mà có kích thước trưởng thành rồi này, nhưng mà con rắn nó vẫn còn nguyên cái sọc đó luôn. Con rắn con nó cũng có cái sọc như vậy, thành ra là chắc là cái tài liệu ghi nhận cái con mà được ghi nhận đầu tiên đó, thì không biết là nó nằm ở đâu ha. Ây da. Thôi mình để chân rắn đi ha, tại vì tối nay gặp rất là nhiều rắn rồi. Bye bye. Các bạn nghe mình nói không? Tại vì cái tiếng của con dế nó đang làm cho cái âm thanh nó bị nhiễu ấy. Đi vào trong rừng ấy các bạn nên để ý ở dưới chân trước. Thường ấy thì đi ở trong rừng mình sẽ soi ở dưới đất trước rồi soi trên cây sau. Tại vì nó sẽ có rắn đất và rắn cây ha. Soi dưới đất ấy thì sẽ tìm thấy hai thứ. Một ấy là các loại rắn đất, ví dụ như là rắn chàm quạp này, rắn hổ mang này, cặp nong, cặp nia. Đó là những cái loại mà hoạt động vào ban đêm và hoạt động ở dưới đất. Thì khi mà soi như vậy ấy, nó rất là an toàn, bao quát được cái vị trí trước khi mà mình bước vào thì nó sẽ an toàn cho các bạn hơn ha. Còn khi mà các bạn nhìn dưới đất xong thì các bạn sẽ nhìn lên trên cây để tìm các loại rắn cây, các loại rắn rào này, các loại rắn lục. Thêm một cái cần phải chú ý ở trong rừng nữa là các bạn đi vào trong rừng ấy, các bạn để ý ở trong rừng nó sẽ có một cái loại kiến, thường thì sẽ gọi là kiến đạn ấy, hoặc là người địa phương thì sẽ gọi là kiến côn. Thì cái loại kiến này nó đốt rất là đau, và ở trong rừng nó sẽ rất là nhiều. Nó thường đi theo một cái đoàn dài, rất là dài như thế này. Một con kiến này nó đốt, nó sẽ làm cho các bạn đau lên cấp độ 3, cấp độ 4 gì đấy. Ví dụ là cái thang đau của bạn là 10 đi, thì con kiến này nó sẽ cắn cho các bạn lên đến thang đau thang 3, thang 4 gì đấy. Xong bắt đầu chỉ khoảng tầm vài phút sau thôi, khoảng 5 phút sau là các bạn sẽ hết đau, các bạn sẽ không đau nữa. Cắn thì rất là đau nhưng mà rất là nhanh hết. Nó khác với kiến lửa mà các bạn ở xung quanh nhà các bạn ấy, nó cắn thì nó sẽ nổi tấy đỏ lên. Còn đối với kiến côn này, kiến đạn này, cắn một phát là khoảng tầm 4-5 phút sau các bạn hết đau liền. Đó, nên là đi vào trong rừng ấy các bạn để ý dưới đất, không các bạn mà chỉ cần dẫm vào một cái đàn kiến đang di chuyển như thế này, hay là một cái đàn kiến mà nó đang đi săn mồi ha, là một lát nữa là các bạn bị đốt lòi mắt ra luôn. Ây da, mình vừa mới bị đốt 2 phát, một phát ở mông, một phát ở tay. Vừa mới ngồi xuống nghỉ uống nước, ngồi ngay vào trong cái chỗ mà đàn kiến nó đang bò này. Ok, uống nước chút xíu xong rồi đi tiếp ha. Ở đây có một con rắn ăn sen này các bạn. Thường các bạn hay nghe là
rắn hổ mây ngọc đúng không? Rồi nó có một loại nữa là rắn hổ mây gờ. Thì bây giờ mình sẽ cho các bạn xem một con rắn hổ mây gờ nha. Mình không biết tại sao lại đặt cái tên cho cái loài rắn hiền như thế này là rắn hổ mây nữa. Ở U Minh thì có gọi rắn hổ mang chúa là rắn hổ mây. Còn cái tên phổ thông của rắn này này là rắn hổ mây gờ. Thì cái loài này là rắn hổ mây gờ nhưng mà nó lại không có gờ. Còn có một cái loài rắn mà hổ mây gờ vừa mới được đặt tên, vừa mới được tìm thấy năm nay này, mới cách đây 3-4 tháng. Thì cái loài đó trên vảy nó có một cái hàng gờ rất là đặc trưng luôn, chỉ cần chạm vào người con rắn đó thôi các bạn sẽ biết ngay nó là con rắn hổ mây gờ luôn. Còn cái loài này này, da và vảy nó không có cái gờ lên nhưng mà lại gọi là rắn hổ mây gờ. Đây là một loài rắn mà chắc là trong các cái nội dung trước thì các bạn đã thấy rồi, nhưng mà do tìm thấy nên là mình sẽ giới thiệu luôn cho các bạn xem. Tối hôm nay gặp rất là nhiều rắn ha. Bạn rắn này đang có bầu nè. Các bạn để ý ở đây sẽ có 1, 2, 3, 4 quả trứng. Tại vì đèn nó soi từ góc kia xuống nên mình sẽ nhìn thấy trứng ở trong bụng. Còn các bạn nhìn theo cái hướng như thế này á, thì sẽ không thấy. Bình thường ấy, cái màu trên cơ thể của các bạn này chuyển nhiều tông màu lắm. Từ màu đen sậm này, xám, rồi vàng, rồi cam. Nhưng mà sẽ có nhiều cái sọc ở trên cơ thể hơn. Còn cái bạn rắn này này, một cái bạn rắn cái rất là lớn nhưng mà lại không có nhiều cái sọc ở trên cơ thể. Bây giờ trễ lắm rồi, 2 giờ 50 phút rồi. Bây giờ mình sẽ quay trở về thành phố đây. Tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các cái nội dung tiếp theo ha. Tối hôm nay gặp được rất là nhiều các cái loài bò sát lưỡng cư. Thì ở trong các cái chuyến đi thì mình sẽ nói tên địa phương của các cái loài rắn này cho các bạn biết. Nhưng mà về thì mình sẽ để tên khoa học và tên tiếng Anh để các bạn, nếu mà các bạn mà muốn tìm hiểu thêm về các cái loài rắn này thì các bạn có thể tìm kiếm thêm thông tin ở trên Google ha. Ok vậy ha. Tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các cái nội dung tiếp theo. Tạm biệt bạn rắn. Ở đây có con rắn rào xanh bị xe cán chết rồi các bạn. Thường thì các cái khu rừng mà có các cái con đường mà chạy qua ấy, thì cái tình trạng mà rắn bị xe cán chết hoặc là các cái loại bò sát lưỡng cư hay là chim rồi thú bị xe cán thì nó cũng giống nhau vậy đó. Đó là một cái tình trạng chung. Tại vì không thể nào mà không có đường xá được ha. Thì khi mà các cái khu rừng mà nó bị chia cắt ra ấy, thì động vật nó sẽ đi qua đi lại, và cái việc mà tai nạn xảy ra như thế này thì nó diễn ra rất là thường xuyên. Và vào những cái thời điểm mà đầu mùa mưa ấy thì mình thấy cái tình trạng này nó còn phổ biến hơn nữa. Mỗi một đêm mình đi mình có thể gặp cả 10 cho tới 20 cái xác các cái loại động vật mà bị xe cán như thế này. Các bạn để ý ấy, có một số các khu rừng ví dụ như là các cái khu rừng mà nó có nhiều xe đi ấy, hoặc là có nhiều động vật chạy qua thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ có những cái biển thông báo và nó giới hạn tốc độ của các bạn chạy khoảng 60 km/h thôi. Mình sẽ không được chạy nhanh hơn tại vì sẽ có thú băng qua đường này. Rồi nếu mà mình mà chạy nhanh quá thì cái tốc độ đó mình không thể nào mà quan sát thú kịp. Nên là một số tuyến đường ấy người ta sẽ để cái tốc độ, người ta sẽ hạn chế cái tốc độ chạy xe của mình. Nên các bạn thường thắc mắc là tại sao đường đẹp như vậy, đường thẳng như vậy mà lại chỉ có cho phép chạy 60 km/h thôi. Thì thực ra nó cũng có lý do của nó cả. Mình hay là các cái nước khác thì nó cũng giống như nhau. Thì đây là một con rắn rào xanh nha các bạn. Các bạn nghe thấy tên của con rắn này bao giờ chưa? Đây là một loài rắn có cái màu xanh giống như rắn lục vậy đó. Nhưng mà đây là một loài không có nọc độc. Và nó là một cái loài nằm ở trong cái họ rắn mắt mèo. Một cái họ mà có mắt rất là to ấy. Đây là một cái loài rắn ăn đêm. Thì mình đang đi đường ban đêm nên là con rắn này nó băng qua đường và nó bị xe cán. Thường các bạn nhìn ở trên đường ấy, có một số con rắn rào xanh như thế này nhưng mà nó có màu xanh dương. Thì thực ra đó không phải là một con rắn đột biến đâu. Mà khi mà con rắn nó bị xe cán tối hôm nay này, xong rồi khi ngày mai bị nắng chiếu thì các cái sắc tố ở trên da này này nó sẽ bị mất cái sắc tố màu xanh dương, màu xanh lá cây này thì nó sẽ chuyển sang màu xanh dương, chứ không phải đó là một con rắn đột biến ha. Thì đây là một cái loài rắn mà có cái miệng rất là hay. Khi mà nó há ra miệng nó đen giống như là rắn Black Mamba vậy đó. Thì mình có đi rừng, nhưng mà tại vì cái thời gian Covid vừa rồi á, giãn cách nên mình không có đi vào đúng cái mùa rắn rào xanh sinh sản được. Để mình xem là
Bây giờ đang là cuối mùa rồi, mình hy vọng là từ giờ cho đến hết mùa mưa mình sẽ ghi hình được cái loài rắn này cho các bạn xem khi mà đang còn sống ha. Đây là một loài rắn cũng rất là thú vị, thường ăn các cái loại chim nhỏ ha. Bây giờ mình dẹp cái xác của con rắn sang một bên đi ha. Mình có thói quen là cứ mỗi lần mà mình nhìn thấy rắn hay là các loài động vật mà bị chết trên đường á, mình hay đem vào trong lề đường. Ai. Ok vậy ha, đi tiếp. Tay dơ hết rồi. Mình lại tìm thấy một cái xác rắn này nè các bạn. Đây là một cái loài rắn mà mình rất là thích luôn. Rắn chầm quạp. Thì mình đang đi ở một cái khu rừng thuộc các cái tỉnh miền Đông Nam Bộ ấy. Đây là một con rắn chầm quạp cái to khủng khiếp luôn các bạn. Bây giờ đang là mùa sinh sản của rắn chầm quạp ấy, nên là những con cái mà có kích thước to như thế này á, nó rất là hiếm. Trời ơi, đây là con rắn cái mà nó có kích thước lớn đến mức mà lần đầu tiên mà mình ghi nhận một cái con rắn cái mà nó to như vậy luôn á. Các bạn xem nha, cái chiều dài của con rắn này nè. Để mình xem là nó dài bao nhiêu nha. 2 4 6 80 cm luôn, 80 cm. Có thể nói đây là một cái con rắn mà lớn nhất từ trước đến nay mà mình thấy á. Con rắn này bị cán nặng ơi là nặng luôn. Cán một cái là bẹp hết từ trên xuống dưới luôn. Bây giờ đang là cuối mùa sinh sản của rắn chầm quạp nên là không còn thấy trứng nữa. Đầu mùa hoặc là giữa mùa mình đi mình hay tìm thấy rắn chầm quạp bị cán mà đang có trứng á. Thì bây giờ đang là cuối mùa nên chỉ có thấy nội tạng thôi. Thường thì mình hay xem các cái xác rắn mà bị xe cán như thế này. Tại vì có một số các cái câu hỏi nếu mà mình mà không nhìn vào những cái xác như thế này thì mình không thể biết được là tại sao con rắn nó lại bò ra đường này, rồi cái khung thời gian mà rắn bò ra đường này, rồi thức ăn của rắn là gì. Thì đó là những cái câu hỏi mà mình quan tâm và mình phải có những cái mẫu rắn, tức là những con rắn mà nó bị chết như thế này để trả lời những câu hỏi đó. Thôi bây giờ trễ rồi, mình đi về ha. Tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các cái nội dung tiếp theo. Rất là tiếc phải cho các bạn nhìn thấy những cái cảnh mà rắn bị chết trên đường như thế này, nhưng mà dù sao thì chuyện nó cũng như vậy rồi đó. Lúc nãy mình có giải thích rồi đó. Con rắn rất là bự ha. Thôi, dẹp qua một bên. Ok, tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các cái nội dung tiếp theo. Bye bye.